Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn và anh chị em. Hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ 3 cách để mình rửa rau, để loại bỏ hết những ký sinh trùng còn bám trên rau, cũng như là một cái dư lượng của thuốc trừ sâu. Những cái loại trái mà mình thường xuyên ăn sống như là cà chua nè, dưa leo, nếu mình rửa không kỹ thì một cái dư lượng thuốc trừ sâu nó còn sót lại. Khi mình dùng, nó rất là có hại cho sức khỏe. Nhưng cho dù là loại rau ăn sống hoặc là nấu chín thì mình cũng cần phải sơ chế thật là kỹ trước khi dùng. Như anh chị em mình cũng biết, bông cải là một món ăn ngon, nhưng nếu mình không rửa kỹ thì nó sẽ còn sót lại tạp chất và những cái trứng côn trùng. Giờ mình sẽ cho tất cả rau củ quả vào trong một cái thau. Nếu như mình có một cái vòi nước chảy trực tiếp thì mình rửa nó sẽ tốt hơn. Còn ở đây Việt Nguyễn không có đó, thì mình cho nó vô một cái thau. Như anh chị em mình cũng biết, hiện bây giờ thì người nông dân họ trồng rau, họ xịt rất là nhiều loại thuốc, trong đó có thuốc trừ sâu, cũng như là một số thuốc tăng trưởng. Nên khi mình đi chợ mua rau về, mình cần phải loại bỏ những cái tạp chất, thuốc trừ sâu, cũng như là thuốc tăng trưởng, để khi mình dùng nó được an toàn cho sức khỏe của mình hơn. Những cái trái khổ qua nó có những cái khía như vậy, thì cái dư lượng của thuốc trừ sâu nó hay nằm ở trong cái rãnh của trái khổ qua, mà mình rửa bằng tay không như vậy thì nó cũng rất là khó, nó sẽ không có loại bỏ hết được thuốc trừ sâu. Mà mình rửa kỹ và mạnh tay thì cái trái khổ qua nó dập hết. Mình rửa rau trong một cái thau như vậy thì mình phải rửa đi rửa lại 2-3 lần thì cái phần rau củ quả nó mới sạch nha. Bình thường sau khi mình rửa rau sạch rồi, thường khi anh chị mình sẽ chế biến món ăn luôn. Với những cái thói quen mà mình thường xuyên như vậy, về lâu về dài nó sẽ gây hại cho sức khỏe. Anh chị mình nhín chút thời gian cùng Việt Nguyễn thực hiện cách loại bỏ những tạp chất và thuốc trừ sâu nha. Bây giờ mình sẽ sử dụng 3 lít nước. Mình dùng cái ca nó có số lượng lít mình đong cho nó dễ. Và cũng tùy thuộc vào cái số lượng rau, mình có thể tăng lượng nước hoặc là mình giảm đi. Bước tiếp theo, mình sẽ cho vô đây 60ml nước giấm. Mình có thể dùng loại giấm nào cũng được. Ở đây thì Việt Nguyễn sử dụng cái giấm chuối, tại ở nhà có nuôi cái giấm chuối nên mình cho vô luôn. Tiếp theo, mình cho vô đây 1,5 muỗng muối. Mình dùng cái muỗng canh, mình múc 1,5 muỗng, tương đương là 30 gram. Cứ 1 lít nước, mình sẽ pha 10 gram muối. Nó tương đương giống như là cái nước muối sinh học vậy đó. Khi mình ngâm rau, nó sẽ không có làm mất đi cái hàm lượng dinh dưỡng trong rau. Rau sau khi mình rửa sạch rồi, bây giờ mình sẽ cho vô trong cái nước muối và giấm. Mình sẽ ngâm rau khoảng 10 phút. Mình làm thêm cái thao tác ngâm rau củ quả trong cái nước muối và giấm như vậy, để nó loại bỏ hết những cái tạp chất, thuốc trừ sâu, cũng như là trứng côn trùng. Có những cái loại củ quả nó nổi lên bề mặt mình lấy một cái nắp nồi, mình ấn xuống, mình đè xuống về. Và mình sẽ ngâm khoảng 10 phút. Và bước thứ hai, mình sẽ tạo cái nước kềm để mình sẽ ngâm rau. Vì trong cơ thể của mình cũng cần có một cái lượng kềm. Nên khi mình làm cái bước thứ hai này, nó rất tốt cho sức khỏe. Để tạo được cái nước kềm, mình sẽ dùng chanh. 2 lít nước, mình sẽ dùng 1 trái chanh hoặc là 2/3 trái thôi. Trên thị trường hiện bây giờ có bán rất là nhiều loại máy để tạo nước kèm. Nhưng nếu mình không có máy tạo nước kèm thì mình có thể dùng chanh, hoặc là mình có thể mua bột và mình pha với nước để mình tạo nước kèm. Ở đây Việt Nguyễn chỉ vắt có 2/3 trái chanh thôi. Nếu các bạn thích, mình cũng có thể vắt nguyên một trái luôn. Tiếp theo, mình sẽ cho vô đây thêm 2/3 muỗng canh muối. Từ trước đến nay, mình cứ nghĩ là khi mình ngâm rau với nước muối, nó sẽ loại bỏ hết những tạp chất cũng như là trứng côn trùng. Nhưng thực chất cái lượng muối mình ngâm rau nó cũng không đủ để diệt tất cả những cái vi khuẩn và côn trùng. Nhưng nếu mình sử dụng cái lượng muối quá nhiều thì rau nó sẽ mất đi cái hàm lượng dinh dưỡng. Và cũng như rau nó sẽ không còn giữ lại được cái độ tươi giòn.
Và đến cái cách thứ ba, mình sẽ tạo một cái nước kèm nhanh gọn nhất. Mình sẽ cho vô thau 1 lít nước, bột baking soda để mình tạo cái chất kèm rất là nhanh gọn. Anh chị em mình có thể mua cái bột baking soda này ở cửa hàng nguyên liệu làm bánh, hoặc là nhà thuốc Tây, hoặc là trên Lazada, Shopee cũng đều có rất là nhiều. Bột baking soda còn được gọi là thuốc muối. Nguyên liệu này được sử dụng phổ biến trong thực phẩm và các công thức nấu ăn. 1 lít nước, mình sẽ sử dụng nửa muỗng cà phê bột baking soda. Giờ mình sẽ khuấy lên để cái bột baking soda nó được hòa tan hết vào trong nước. Bông cải là một thực phẩm rất tốt cho sức khỏe và cũng như mình chế biến được rất nhiều món ăn ngon. Nhưng mà những cái tạp chất cũng như là trứng côn trùng, thuốc trừ sâu nó còn bám lại bên ngoài của cái bông cải rất là nhiều. Mình cần phải loại bỏ hết những tạp chất này. Khi mình dùng nó sẽ được an toàn cho sức khỏe mình hơn. Tất cả các cái loại rau củ mình đã cho vào nước mình ngâm rồi. Bây giờ mình sẽ ngâm 10 đến 15 phút thì mình sẽ vớt ra. Rau củ quả ở đây mình ngâm cũng được 10 phút rồi. Bây giờ mình sẽ vớt ra. Với 3 cách mà hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ để rửa rau thì mình sẽ loại bỏ hết những tạp chất, thuốc trừ sâu cũng như là trứng côn trùng. Ngoài việc chế biến món ăn ngon, nhưng điều quan trọng nhất là nó phải an toàn cho sức khỏe của mình. Cái bột baking soda nó không mùi không vị, nhưng nếu anh chị mình không thích á, thì mình có thể vớt ra rồi mình rửa lại thêm một lần nước nữa. Nhưng mà Việt Nguyễn thấy á, là mình để nguyên như vậy rồi mình chế biến món ăn luôn, nó rất là an toàn cho sức khỏe, không có vấn đề gì hết nha. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ 3 cách loại bỏ thuốc trừ sâu cũng như là ký sinh trùng còn bám trên rau đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.